Được, bây giờ ông có rảnh không? Tôi qua chỗ ông để nói rõ tình hình. Không. Để tôi qua chỗ cậu đi, xa quá. Đúng là trùng hợp thật. Xin lỗi. Đứng lại. Đây là gì vậy? Bắt trộm, bắt tên trộm lại. Báo cảnh sát đi, được. Cảm ơn cậu. Cậu không sao chứ, tôi đi cùng cậu. Không cần, tôi không sao. Có duyên sẽ gặp lại. Cửa hàng hoa quả. Anh Cố. Thảo nào trông hơi quen mắt. Mời lên tầng 2. Đây là văn phòng luật của riêng cậu sao? Cậu yên tâm, vấn đề an ninh không đáng lo. Đây là những dự án mà mấy công ty công nghệ này tuyên bố với bên ngoài rằng họ đang thực hiện. Những dự án này đúng là đang được xây dựng và đưa vào sản xuất. Nhìn bên ngoài thì không có vấn đề gì. May mà có bảng kê đầu tư cậu đưa cho tôi. Số tiền đầu tư và số tiền thực tế đưa vào sản xuất chênh lệch quá lớn. Chuyện đó chưa chứng minh được gì. Chi phí ban đầu và cơ sở hạ tầng phụ trợ đều cần một khoản vốn rất lớn. Hơn nữa, thông thường, giai đoạn đầu xây dựng sẽ không rót toàn bộ vốn vào ngay. Vậy cậu xem tấm này đi. Nguồn gốc những tài liệu này tuyệt đối đáng tin và xác thực. Đây là kết quả điều tra thực địa của cộng sự tôi. Công nhân nước ngoài thì có vấn đề gì? Họ trả giá cao để thuê người nước ngoài nhàn rỗi làm bán thời gian. Xem tấm này đi. Đây là trung tâm nghiên cứu và phát triển của họ. Chỉ có vài người, mà tất cả đều là nhân viên thuê ngoài. Sản phẩm của họ sau khi được kiểm định chuyên môn cũng hoàn toàn không giống những gì họ quảng bá. Chênh lệch quá xa. Có lẽ còn chưa đạt nổi 1%. Nếu có thể cấu thành hành vi huy động vốn trái phép, thì muốn đánh sập loại doanh nghiệp này sẽ dễ hơn nhiều. Cậu yên tâm, nếu cậu đã rót tiền vào đó, tôi sẽ dốc hết sức giúp cậu đòi lại. Cậu có bản sao của tài liệu này không? Có. Vậy tôi mang bản này đi. Được. Có tiến triển mới thì liên hệ với tôi, vất vả cho cậu rồi. Đó là việc tôi nên làm. Khá đấy, vừa khai trương đã có khách hàng. Anh ấy đúng gu thẩm mỹ của tôi đấy. Lần sau anh ấy đến thì báo tôi một tiếng, tôi sẽ đến xin thông tin liên lạc. Đừng quấy rầy khách hàng của tôi. Cậu thi lấy chứng chỉ luật sư xong chưa? Sao rảnh rỗi thế? Rồi cũng sẽ thi đỗ thôi. Cậu đu thần tượng đến mức chẳng biết trời đất là gì nữa rồi. Cứ mạnh miệng đi. Mấy công ty này đều được thành lập 2 năm trước. Lại là 2 năm trước. Tôi và Mục Ninh cũng kết hôn từ 2 năm trước. Không còn nhiều thời gian nữa, phải giải quyết trước khi Hoắc Tiến điều tra ra. Đến hỏi thẳng ông cụ vậy. Bố có biết mấy công ty ở nước ngoài này không? Bố chưa từng nghe nói. Có chuyện gì sao? Bố, đừng giấu con nữa. Đã phạm sai lầm thì chúng ta kịp thời cắt lỗ, rồi sửa chữa sai lầm, được không? Tiểu Lục, bố thật sự không hiểu con đang nói gì. Mấy công ty này thì có liên quan gì đến nhà chúng ta? Vậy con có thể xem dòng tiền chi khoản tiền hỗ trợ con xem sao kê giao dịch được chứ? Khoản tiền đó không phải đến từ tài khoản ở nước ngoài chứ? Doanh thu công ty mấy năm gần đây sụt giảm rất mạnh, lại còn thua lỗ không ít. Nhà chúng ta vốn không thể dễ dàng lấy ra khoản tiền lớn như vậy. Con ngoan, chuyện này con đừng tham gia. Vậy là bố mẹ đều biết chuyện rồi. Để lấy được khoản tiền hỗ trợ nhà họ Mục, bố mẹ đã bảo anh con lợi dụng tài khoản nước ngoài huy động vốn trái phép, đợi đến khi sự việc bại lộ thì sẽ bỏ rơi anh ấy. Bố, mẹ, nếu chuyện này bắt nguồn từ con, thì con phải là người gánh chịu. Con định làm thế nào? Dùng phương thức hợp pháp để đưa mọi thứ trở về đúng quỹ đạo. Những việc tiếp theo cứ giao cho con. Đi đi. Chuyện này quả thật quá tàn nhẫn với Nguyệt Nhi. Đừng lo, cứ để con tự làm đi. Cùng lắm cuối cùng vẫn còn chúng ta chống lưng cho nó. Tôi đã bảo mà. Đứa trẻ do chính tay tôi nuôi lớn, sao chỉ trong vài năm ngắn ngủi lại có thể tệ hại như lời mọi người nói được? Ông có biết lớp kính thiên vị dành cho con trai ruột của dày như tường thành không?
Nhưng thời gian gần đây thằng nhóc thối đó, cuối cùng cũng có chút dáng vẻ con người rồi. Đừng vui mừng quá sớm. Cẩn thận nó quay tay lại gây ra một tai họa lớn nữa. Anh, bố đã nói hết với em rồi. Anh định làm thế nào? Trước tiên hãy đổi người đứng tên cổ phần độc lập của mấy công ty đó. Anh đưa toàn bộ tài liệu cho em. Phần còn lại em phải hỏi ý kiến luật sư của mình. Cố Tử Luật, nếu đây chỉ là một màn kịch để cậu lợi dụng, mấy công ty này tiếp tục vơ vét tiền, tôi sẽ là người đầu tiên đưa cậu ra tòa. Cứ yên tâm. Sau này chắc chắn còn phải nhờ cậu giúp đỡ. Cậu cứ chờ xem. Thím Tôn, Mục Ninh đi đâu rồi? Cậu ấy đi luyện đàn rồi. Cậu ấy tự lái xe đi sao? Bác Tài Lưu lái xe đưa cậu ấy đi. Cậu chủ Mục còn đặc biệt dặn cậu đừng đến tìm. Được. Đây là toàn bộ tài liệu về việc huy động vốn ở nước ngoài. Khâu trung chuyển khi tiền vào tài khoản xử lý không được sạch sẽ lắm. Thảo nào ngành kinh doanh đen này có thể kéo sập cả nhà họ Cố. Lợi hại thật, những tài liệu này từ đâu mà có? Nhưng tôi vẫn phải nói trước với cậu. Lén lấy tài liệu thương mại trái phép, không chỉ phạm pháp mà còn không thể dùng làm chứng cứ, không phải lấy trộm. Công ty vốn là của nhà tôi. Chẳng phải cậu tên là Cố Tử Luật sao? Cậu không hỏi, nên tôi cũng không nói. Cậu chủ nhỏ của nhà họ Cố thuộc tập đoàn công nghệ Cố Thị chính là tôi. Cố Nguyệt là anh trai tôi. Luật sư Đường có thể nhận thêm một ủy thác của tôi không? Tuy chưa từng tiếp xúc, nhưng tôi cũng nghe nói sơ qua, đó là một tên hỗn thế mà vương thích gây trời gây đất, rất khó liên hệ với người đàn ông đang đứng trước mặt tôi lúc này. Chắc cậu cũng đoán được phần nào. Tôi đã tự mở văn phòng luật, thì sẽ không nhận những ủy thác trái lương tâm nữa. Sao tôi có thể bắt luật sư của nhân dân làm chuyện trái lòng được? Tôi muốn mời anh làm cố vấn pháp lý cho tôi, chấm dứt ngành kinh doanh bất chính này. Cậu nên thấy may mắn, những khoản đầu tư này chỉ được huy động có mục tiêu từ các doanh nghiệp hợp tác trong ngành, nên vẫn chưa cấu thành huy động vốn trái phép. Xử lý theo hướng huy động vốn xuyên biên giới sai quy định sẽ dễ hơn nhiều. Thu hồi và giải thể hoạt động kinh doanh này, đồng thời đổi hợp đồng với các doanh nghiệp góp vốn thành hợp đồng vay nợ, bồi thường tổn thất cho bên góp vốn, rồi chủ động báo cáo để cục giám sát tài chính quản lý. Như vậy có thể giải quyết hợp pháp mà không cần lập án. Khó nhất là đề phòng bị tố cáo giữa chừng. Điều này phải xem cậu có thể ổn định được những bên góp vốn hay không. Được, trước khi toàn bộ hợp đồng được đổi thành hợp đồng vay nợ, chỉ cần bị tố cáo, rất dễ bị xác định là lừa đảo huy động vốn với số tiền đặc biệt. Xét theo số tiền của nhà cậu đã vượt xa ngưỡng chịu hình phạt nặng nhất, cũng coi như được hưởng lợi từ chính sách lần này. Bước đầu tiên cậu cần làm là khẩn cấp đóng băng nguồn vốn để cắt lỗ. Đã đóng băng rồi. Được, bước thứ hai, cậu cần thuê một đội ngũ luật sư có đủ tư cách về tài chính trong nước và thương mại xuyên biên giới, ngoài khơi, tiến hành thẩm tra thông tin, cố định toàn bộ chứng cứ tự kiểm tra. Được. Tôi không dám nhận mình tài giỏi, nhưng cả hai loại tư cách này tôi đều có. Vì vậy cậu cũng có thể tiếp tục ủy thác cho tôi. Không cần. Dù sao cũng phải so sánh một chút. Cậu biết năng lực của tôi mà. Giảm cho cậu 5%, thế nào? Chốt. Không phải chứ, một ông chủ lớn như cậu còn để ý chút tiền này sao? Sau này còn nhiều chỗ cần dùng tiền, tiết kiệm được thì cứ tiết kiệm. Bất kể việc này thành công hay thất bại, danh tiếng trong ngành cũng sẽ sụp đổ, còn nợ nần thì không thể trốn được. Cậu Cố, con tôi thi đỗ đại học rồi. Chiều nay gia đình tổ chức tiệc mừng nhập học, tôi muốn xin cậu nghỉ nửa ngày. Được, chúc mừng nhé. Không cần đâu, cậu không cần làm vậy. Chỉ là chút lòng thành, bác cứ nhận đi. Còn chuyện gì khác không? Cậu chủ Mục hôm nay đi luyện đàn, tôi không thể đến đón cậu ấy được. Bác Tài Lưu xin nghỉ rồi, hôm nay tôi sẽ đến đón cậu. Tôi nhìn cậu lâu lắm rồi. Cậu đàn cái thứ gì vậy? Còn đàn nữa tôi sẽ gọi người đến xử cậu. Ánh mắt đó là ý gì? Xin lỗi mau, nghe thấy chưa? Sao cậu lại đánh người? Bồi thường tiền đi. Các người đang làm gì vậy? Tôi đã báo cảnh sát rồi. Cậu định đưa tôi đi đâu? Đến nơi cậu sẽ biết. Có cảm xúc thì phải trút ra, nào.
Nào. Mạnh lên. Mục Ninh. Ngày mai chúng ta ly hôn đi. Chẳng phải đã có thỏa thuận rồi sao? Được. Thật sự sắp ly hôn rồi sao? Cảm giác có chút không chân thật. Dù sắp ly hôn cũng không được lơ là. Đi thôi. Chuyện ly hôn, chúng ta tạm thời giữ bí mật được không? Ly hôn có nghĩa là nhà họ Cố không nghĩa vụ giúp đỡ nhà họ Mục nữa. Một khi rút vốn, nhà họ Mục sẽ lại rơi vào cảnh phá sản và nợ nần. Nhưng vậy thì đã sao? Món nợ nhà họ Mục cũng đến lúc trả hết rồi. Không cần, cắt đứt sạch sẽ là tốt nhất. Sau khi ly hôn tôi sẽ ra sao, nhà họ Mục sẽ thế nào, đều không liên quan đến cậu. Vậy tôi sẽ nói thật. Nhà họ Mục phá sản cũng là do tôi làm. Bây giờ hai nhà là châu chấu buộc chung một sợi dây. Giữ nguyên hiện trạng thì đôi bên đều bình an vô sự. Một khi chuyện bị làm lớn, cả hai nhà sẽ cùng tiêu đời. Cậu đúng là một tên khốn từ đầu đến chân. Mục Ninh. Khi đó tôi cũng không biết mình bị làm sao nữa. Mục Ninh. Đây là thỏa thuận ly hôn được soạn theo ý kiến của hai vị, cùng phương án phân chia tài sản. Nếu không có ý kiến thì hai vị có thể ký tên. Lúc này, đây chắc chắn là kết quả tốt nhất. Ly hôn thuận lợi, không phải gánh nợ, cũng không cần đối mặt với sự dây dưa và trách mắng của nhà họ Mục. Mục Ninh, cậu đi đâu vậy? Chẳng phải đã nói sẽ giữ bí mật sao? Cậu chuyển ra ngoài thì sẽ bị lộ. Tôi sẽ giữ bí mật, nhưng cũng không tiếp tục ở lại đây. Khi nào cần tôi có mặt thì liên hệ. Những chứng cứ tự kiểm tra hiện có đã được sắp xếp xong. Bây giờ chúng ta xác định phương án hoàn trả vốn, rồi tìm các bên góp vốn để phối hợp. Sau đó chủ động báo cáo với Cục Giám sát Tài chính, xin xử lý khép kín nội bộ. Như vậy có thể hạn chế tối đa tình thế bị động do bị người khác tố cáo, cũng như việc danh tiếng sụp đổ hoàn toàn. Được. Có lúc tôi thật sự không hiểu nổi cậu. Dựa vào danh tiếng cưỡng ép kết hôn của cậu, trước đây còn bày ra cái thỏa thuận tiền ly hôn phiền phức gì đó, tôi cứ tưởng cậu sẽ đeo bám đến cùng. Không ngờ bây giờ lại ly hôn dứt khoát như vậy. Ly hôn rồi vẫn có thể kết hôn lại mà. Đã thành ra thế này rồi, cậu không thể buông tha cho người ta sao? Tôi thừa nhận mình rất ích kỷ, nhưng đã thích thì tôi nhất định sẽ tranh giành. Mọi việc đều do con người tạo nên. Cậu đúng là danh bất hư truyền, nhưng đợt hoàn trả vốn này tuy có số tiền rất lớn, đối với những gia tộc giàu có kiếm tiền cũng nhanh như nhà cậu, thật ra chưa cần phải đi đến bước ly hôn. Cậu ấy sắp trở lại trước công chúng, lỡ tôi thất bại, rủi ro dư luận sẽ quá lớn. Tôi vẫn luôn rất tò mò, rốt cuộc cậu đã làm thế nào để tạo danh tiếng bê bối đến mức này. Đừng nói chuyện phiếm nữa, làm phương án đi. Ra nước ngoài rồi. Tổng giám đốc Vạn, lâu rồi không gặp. Tổng giám đốc Vạn, Lục, lâu rồi không gặp. Sao cậu lại đến đây? Ai bảo gần đây cậu không tìm tôi đi chơi? Tôi tìm cậu thì cậu cũng nói không rảnh, nên tôi đến xem rốt cuộc cậu đang bận gì. Được rồi, hôm nay đến bàn chuyện chính, đừng quậy nữa. Lần này hẹn ông là muốn nói về tình hình mấy công ty mà ông đã đầu tư 2 năm trước. Mặc dù trước đây việc huy động vốn của mấy công ty này do anh trai tôi chủ trì, nhưng người thực sự kiểm soát hoạt động là tôi. Do sai sót trong thao tác cá nhân của tôi, quỹ tiền hiện không thể thanh toán đúng hạn. Nhưng ông cứ yên tâm, tôi sẽ bồi thường toàn bộ tổn thất cho ông. Tổng giám đốc Cố muốn giải quyết riêng sao? Nhưng rủi ro của việc này rất lớn. Lỡ tôi không nhận bồi thường mà giao vụ việc cho Cục Giám sát thì sao? Anh, Tổng giám đốc Vạn, đầu tư xuyên biên giới sai quy định, ông không thể nếu tố cáo để lập án, nhà họ Vạn cũng sẽ bị truy cứu trách nhiệm đấu thầu và hạn mức ngân hàng sau này đều sẽ bị ảnh hưởng. Hơn nữa, điều lệ liên quan đã nói rất rõ, tổn thất do tham gia huy động vốn phải tự chịu. Quy trình thanh lý tư pháp ít nhất mất 3 đến 5 năm, tỷ lệ thu hồi cuối cùng có thể chưa đến 30%. Còn nếu hợp tác với tôi, những chuyện đó đều không thành vấn đề. Vậy nói xem cậu định bồi thường thế nào? Bất động sản trong nước, cổ phần cá nhân ở công ty niêm yết, các bằng sáng chế có thể chuyển nhượng còn lại ở nước ngoài, và toàn bộ tài sản cố định đứng tên tôi sẽ được dùng làm bảo lãnh liên đới. Toàn bộ quá trình sẽ do cơ quan quản lý giám sát và lập hồ sơ. Tiền gốc cộng với lãi suất hợp pháp không thiếu một đồng sẽ được thanh toán đầy đủ. Lãi suất nằm trong phạm vi pháp luật bảo hộ, ông có thể tự quyết định. Được. Sau đó chúng tôi sẽ thu hồi toàn bộ thỏa thuận đăng ký quyền lợi từ các dự án ở nước ngoài trước đây, rồi ký lại thành hợp đồng vay vốn cá nhân. Đây là thư bày tỏ ý định, xin ông ký vào. Cảm ơn Tổng giám đốc Vạn đã phối hợp. Đầu óc cậu hỏng rồi sao? Còn giả vờ làm người hào phóng gì? Cậu hết tiền rồi, chúng ta còn chơi thế nào? Vạn Ngự, chúng ta chơi cái gì mà chơi? Chỉ có mình cậu vẫn còn quậy phá như trẻ con.
Tài sản bên anh cũng tùy em sử dụng. Nhưng những gì anh làm cho em đã đủ nhiều rồi. Có một điều chắc chắn. ...64 doanh nghiệp góp vốn đều đã bước đầu đạt được đồng thuận. Bây giờ chúng ta có thể báo cáo với Cục Giám sát Tài chính. Sau khi báo cáo, chúng ta sẽ cùng các doanh nghiệp lại hợp đồng dưới dạng hợp đồng vay nợ. Sau đó từ từ hoàn trả tiền là được. Được. Ở công ty, mọi người gọi cậu là kẻ điên. Không phải vì trạng thái làm việc điên cuồng này đấy chứ. Chưa đầy 2 tuần đã xử lý xong từng ấy việc. Cũng không hẳn. Sắp 12 giờ rồi, nên nghỉ ngơi thôi. Muộn thế này rồi, xin lỗi cậu. Nơi này cách nhà cậu quá xa. Hay là nghỉ lại nhà tôi đi, ngay trên tầng thôi. Vậy làm phiền luật sư Đường. Đây là căn nhà ông nội để lại cho tôi, hơi cũ một chút. Văn phòng luật cũng là của ông nội cậu sao? Sao cậu biết? Chẳng phải rất rõ ràng sao? Phòng khách lâu rồi không dùng, nên có hơi bám bụi. Chờ một chút, tôi dọn lại. Không cần phiền vậy đâu. Luật sư Đường có ngại nếu tôi dùng sofa nhà cậu không? Sao có thể để cậu ngủ sofa được? Tôi dọn rất nhanh thôi. Cảm ơn. Khách sáo gì chứ? Ai vậy? Luật sư Đường, sofa không thoải mái lắm. Tôi có thể ngủ cùng cậu không? Xin lỗi về cái sofa. Tôi quên chuẩn bị phòng khách cho cậu. Được chứ, mau vào đi. Vậy tôi nằm dưới đất, cậu ngủ trên giường. Hai chúng ta ngủ chung một giường thì có sao đâu. Luật sư Đường, dì ở quán ăn sáng dưới lầu nói món cậu thường ăn nhất là bánh bao cải thảo miến và trứng luộc trà, xem có đúng món cậu muốn ăn không? Đúng rồi, cậu ăn trước đi. Sao mình lại mơ kiểu đó chứ? Chỉ sờ mặt một chút thôi mà. Có gì mà bẩn thỉu hay không bẩn thỉu chứ? Chỉ là vậy thôi.